Nhà kho bỏ hoang. Ngô Cường, thiếu gia Ngô gia. Tiểu thư nhà họ Lục của tôi ơi, xem ra cái tên anh trai phế vật của cô hôm nay sẽ không đến đâu. Lục Ly, em gái Lục Nhiên. Đã vậy, anh em ơi, dẫn cô ta ra sau cho tao. Tao muốn chơi đùa một chút. Dừng tay. Hóa ra là thiếu gia phế vật của nhà họ Lục. Tao tưởng mày không đến chứ. Ngô Cường, mau thả em gái tôi ra. Nếu không, tôi sẽ khiến anh sống không bằng mất mạng. Mày nói gì đấy? Ngô Cường, tôi cho mày cơ hội cuối cùng. Đừng qua đây. Qua đây tao lấy mạng nó. Ngô Cường, Lục Nhiên là khách quý của nhà họ Thư chúng tôi. Nể mặt nhà họ Thư chúng tôi một chút, thả em gái anh ta ra đi. Nhà họ Thư chúng tôi nhất định sẽ ghi nhớ. Lần này nhà họ Ngô các người đã nể mặt. Tiểu thư thương muốn giữ thể diện. Được thôi, tao không cho mày. Mày, hay là thế này đi, tao thả nó ra, mày ở lại. Nếu chúng tôi có thể liên hôn với nhà họ Thư các người, vậy thì lão gia không biết sẽ vui đến mức nào. Buông ra. Buông ra. Nhìn gì, lên hết cho tao. Vừa nãy tay trái mày chạm vào em gái tao, tay phải chạm vào tiểu thư Thư đúng không? Mày muốn làm gì? Anh, bây giờ chúng ta phải làm sao? Lục Nhiên, tôi biết cậu rất mạnh, nhưng bố của Ngô Cường, Ngô Bằng, là người có thủ tất báo. Không đạt được mục đích thì không bỏ qua. Ông ta chắc chắn sẽ trả thù anh. Nhà họ Thư chúng tôi đương nhiên có thể bảo vệ anh, nhưng Minh Thương sẽ tránh, ám tiễn khó phòng. Nếu không thì tìm một nơi nào đó trốn một thời gian đi. Tôi vừa mới về lại phải đi, vậy chẳng phải thành trò cười cho thiên hạ sao? Hơn nữa, Ngô Cường đã muốn báo thù, chắc chắn sẽ chĩa mũi nhọn vào nhà họ Thư các người. Tuy nhà họ Ngô không bằng nhà họ Thư, nhưng cuốn điên thì ai cũng không muốn chọc vào. Vậy phải làm sao? Đã vậy, nếu Ngô Bằng muốn báo thù, vậy thì chúng ta ra tay trước để chiếm ưu thế. Bây giờ chúng ta đi tìm ông ta. Gì cơ? Biệt thự Ngô gia. Ngô quản gia, lên đi. Anh yên tâm, có tôi ở đây sẽ không sao đâu. Một lát nữa tôi đưa Ngô Cường xuống xe. Các người mau lái xe đi đi. Được. Thiếu gia. Lục Nhiên, thằng nhóc nhà ngươi đúng là có gan, dám đến Ngô gia của ta. Bây giờ ngươi có chắp cánh cũng khó thoát rồi. Nói nhảm nhiều quá rồi. Thằng nhóc, mau thả thiếu gia nhà chúng ta ra, bằng không mất mạng. Bảo người của các người lùi lại, cho chiếc xe này đi trước, đảm bảo an toàn cho thiếu gia. Lùi lại. Anh ơi, anh đừng xảy ra chuyện gì nhé. Yên tâm. Thằng nhóc, sao còn chưa thả thiếu gia nhà chúng ta ra? Thiếu gia nhà chúng ta mà có mệnh hệ gì, không chỉ cậu phải mất mạng, mà cả nhà cậu đều phải chôn cùng. Ông nói nhảm nhiều quá rồi. Đưa tôi đi gặp gia chủ Ngô Bằng của các người. Được, như ý cậu muốn. Mời. The film was translated and narrated by M Media. Cha ơi, cứu con. Ngô Bằng, gia chủ Ngô gia. Cậu là Lục Nhiên đúng không?
Ta có nghe nói về cậu, một kẻ ăn chơi trác táng. Nhưng Lục gia đã sụp đổ rồi. Kẻ ăn chơi trác táng cũng không còn tính nữa nhỉ? Bằng gia, ngài nói không sai. 5 năm trước tôi quả thực chẳng có gì cả. Nhưng bắt đầu từ hôm nay, ngài có thể sẽ phải thay đổi cách nhìn về tôi. Thay đổi cách nhìn? Cậu động đến con trai ta, e rằng không có ngày mai đâu nhỉ? Không hỏi rõ ngọn nguồn sự việc, đã vội trách người khác. Dạy dỗ ra loại con gì thế? Bằng gia, con trai ngài dạy không tốt, tôi thay ngài dạy rồi. Ngài muốn cảm ơn tôi thế nào đây? Cậu là cái thá gì? Dám nói chuyện với ta như vậy? Tôi tính là cái thá gì? Thằng nhóc, cậu tiêu đời chắc rồi. Nói đi, làm sao mới chịu tha cho con trai ta? Thằng con súc vật của ngài, trả lại cho ngài. Cha, nhất định phải giúp con báo thù. Đưa thiếu gia đi chữa thương. Vâng. Thiếu gia, chúng ta đi thôi. Bằng gia, cho tôi 3 phút. Hoa La Hán sát thủ. Tôi nhất định sẽ khiến thằng nhóc này quỳ xuống trước mặt ngài. Lục Nhiên, bây giờ ta rất ngạc nhiên đấy. Bây giờ con tin cũng không còn nữa rồi. Trên tay không còn con bài tẩy nào nữa. Cậu đến tìm mất mạng sao? Điểm này ta rất thắc mắc đấy. Ông không cần thắc mắc, bởi vì chỉ với mấy con tôm tép này của các ngươi vẫn chưa làm gì được ta đâu. Lục Nhiên, lúc Lục gia các ngươi huy hoàng nhất, Lục Đại Sơn trước mặt ta cũng không có sự tự tin này đâu nhỉ? Ta đều thấy khó hiểu. Thằng nhóc nhà ngươi lấy đâu ra sự tự tin thế? Lão gia, 2 tay của thiếu gia bị phế rồi. Cuộc sống sau này e rằng không thể tự lo được nữa. Hơn nữa cái gì? Hơn nữa cái của quý của thiếu gia 8 phần là phế rồi. Suốt đời không thể sinh con được nữa. Cái gì? Bất chấp mọi giá, nhất định phải chữa khỏi cho thiếu gia. Đi. Vâng. Lục Nhiên, cậu dám tuyệt hậu của Ngô gia ta. Hôm nay ta mà không băm thây cậu thành vạn mảnh thì ta sẽ không lăn lộn ở Kim Châu nữa. Lấy mạng hắn cho ta. Ngô gia cũng chỉ có vậy thôi sao? Lão gia, để lại cho hắn một hơi thở. Ta muốn tự tay giày vò hắn đến mất mạng. Tiểu tử, xem ra cậu còn có chút công phu đấy. Chỉ là không biết cậu có thể chịu được ta mấy chiêu đây. Ta đã nói rồi mà, thực lực của Ngô gia hẳn không chỉ có thế này. Xem ra vẫn có người biết chút quyền cước đấy chứ. Biết chút quyền cước. Tiểu tử, trong vòng 5 chiêu, nếu cậu còn có thể đứng vững thì coi như ta thua. Hôm nay ta sẽ cho cậu biết thế nào gọi là võ đạo. Ý gì? 2 chiêu là đủ. Chán sống. Xem ra ta vẫn đánh giá cao anh rồi. Không ngờ cậu lại đã có thể tụ khí rồi. Anh lại biết tụ khí. Xem ra cũng hiểu chút môn đạo đấy chứ. Thật không ngờ Hoa La Hán ta đời này vậy mà lại
có thể gặp được đại sư có thể tụ khí. Là Hoa La Hán ta có mắt không tròng, đã mạo phạm đại sư. Hoa La Hán, cậu, lão gia, là Hoa La Hán vô năng. Hoa La Hán, anh chỉ là một tên tay sai. Chuyện này không liên quan đến anh. Anh lui xuống trước đi. Bằng gia, bây giờ chúng ta có thể nói chuyện đàng hoàng được The film chưa? was translated and Có thể. narrated by M Media. Lục thiếu, rốt cuộc cậu muốn gì? Bằng gia, Lục Nhiên ta đây cũng không phải người không biết lý lẽ. Hôm nay ta đến đây chính là vì chuyện con trai ông bắt cóc em gái ta. Nhưng cậu đã đánh Cường Nhi của ta trọng thương. Ta đã nói rồi, Lục Nhiên ta cũng không phải người không biết lý lẽ. Ngài không phải đại sư, ngài là tông sư. Hoa La Hán bái kiến tông sư. Bái kiến tông sư. Vậy cậu nói xem, chuyện này nên giải quyết thế nào? Không, ta bồi thường cho em gái cậu 50 vạn, coi như tổn thất tinh thần. 50 vạn. Không. 100 vạn. Không. 200 vạn. 200 vạn. Vậy ngài nói xem nên giải quyết thế nào? Sao vậy bằng gia? Lục Nhiên ta trong mắt ông chỉ là đến tống tiền sao? Không, ta không phải ý đó. Ta không có ý đó. Thế này đi, tiền bạc thì không cần. Ngô gia ông ở Kim Châu thế lực cũng không nhỏ. Rất nhiều ông chủ đều sợ ông 3 phần. Sau này còn phải nhờ cậy Ngô gia ông giúp ta xử lý một số chuyện ta không xử lý được. Vâng, chỉ cần ngài lên tiếng, Ngô bằng ta nhất định dốc hết sức lực, không từ nan. Được rồi, không còn sớm nữa, tôi cũng nên đi rồi. Hoa La Hán, anh vừa nói nội lực ngoại phóng, tông sư gì đó, rốt cuộc là sao? Bằng gia, quy thuận Lục Nhiên có lẽ là lựa chọn đúng đắn nhất mà ngài từng làm trong đời. Nội lực ngoại phóng, đó là một cảnh giới cực cao. Nói thế này cho ngài dễ hiểu. Trong mắt hắn, lấy mạng chúng ta và bóp nát một con kiến chẳng có gì khác biệt. Chị ơi, chị nói đi. Anh ấy mà không về được thì phải làm sao đây? Em yên tâm, anh ấy chắc chắn sẽ không sao đâu. Anh trai em thật ra rất lợi hại. Nhưng gì? Nhưng Hoa La Hán bên cạnh Ngô Bằng cũng không phải loại hiền lành gì. Số cao thủ mất mạng dưới tay hắn cũng không ít. Anh trai tôi tiêu rồi. Em khóc gì vậy? Anh trai tôi tiêu rồi. Em nói gì cơ? Tôi tiêu rồi. Anh, em cứ tưởng sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa. Được rồi, anh đã nói với em là sẽ không sao mà. Cô Thư, hôm nay làm phiền cô rồi. Hôm khác tôi sẽ đến tận nhà cảm ơn. Hôm nay vẫn phải làm phiền cô. Đưa em gái tôi về nhà trước. Tôi có chút chuyện cần xử lý. Ai phái mày đến? Kẻ muốn mạng mày. Nói ra ai phái mày đến, tao sẽ tha cho mày đi. Tử Dĩ,
The film was translated and narrated by M Media. Mục tiêu đã bị tiêu diệt. Bệnh viện. Là nhà họ Tôn. Nghe. Trương Sâm, thiếu gia nhà tôi bảo tôi nói cho cậu biết, Lục Nhiên đã mất mạng rồi. Được. Còn nữa, thuốc trị thương cho cậu ngày mai sẽ được đưa đến phòng bệnh của cậu. Uống 1 tháng là có thể hồi phục như ban đầu. Tốt quá rồi. Lục Nhiên, anh vẫn còn non nớt quá. Rốt cuộc vẫn không đấu lại ta. Lục Nhiên, rốt cuộc anh vẫn là một phế vật. Tự cho rằng bước vào võ đạo thì ghê gớm lắm sao? Sư phụ. Sư phụ, sao người lại đến đây? Con đó vẫn cứ làm việc khá lỗ mãng. Vi sư vừa nãy đã giúp con chữa lành vết thương, đồng thời cũng giải trừ hạn chế trên người con. Từ nay về sau, dao kiếm thông thường đối với con vô dụng. Hạn chế. Con vốn là linh nguyên chi thể. Ban đầu ta cũng đang tìm kiếm linh nguyên chi thể. Vừa khéo gặp được hoàn cảnh của con lúc đó, nên mới cứu con. Chỉ là ta lo con nóng lòng báo thù, cho nên đã phong ấn thực lực của con. Thì ra là vậy. Được rồi. Bây giờ thực lực của con đã lên một tầng nữa, ta cũng không còn gì phải lo lắng nữa. Lát nữa con đi một chuyến đến nhà họ Thư đi. Con cũng đang định đến cảm ơn. Đúng rồi, còn đối với cháu gái của Thư lão, có suy nghĩ gì không? Suy nghĩ? Sư phụ, chúng con mới gặp nhau lần đầu mà. Không có. Không có. Một chút nào cũng không có. Sư phụ. Được. Lục Nhiên, anh chán sống phải không? Tôi đến để cứu cô. Cứu tôi? Bây giờ tôi nhìn thấy anh đã thấy ghê tởm rồi. Chuỗi vòng tay này là Tôn Thượng Minh tặng cô đúng không? Đúng thì sao? Đưa cho tôi. Anh vẫn đúng như mọi người nói, là thiếu gia phế vật của nhà họ Lục. Đây là một chuỗi tà vật. Ý gì vậy? Nếu cô cứ đeo nó mãi, sẽ lấy mạng cô đấy. Lục Nhiên, anh đúng là đồ khốn nạn. Anh tránh ra cho tôi. Nếu có bất kỳ chuyện ngoài ý muốn nào xảy ra, lập tức gọi điện cho tôi.
Chẳng lẽ thật sự có vấn đề? Alo, ai đấy? Tôi là Thư Thanh Uyển. Anh có thể đến nhà tôi một chuyến được không? Alo, tôi đến ngay đây. Cô tháo chuỗi vòng tay ra trước đi, tuyệt đối đừng ngủ tiếp đi. Thư Thanh Uyển. Thanh Uyển, cô sao rồi? Xem ra tôi vẫn còn xem thường chuỗi vòng tay này rồi. Thế mà lại có hiệu quả thôn phệ mạnh mẽ đến vậy. Cô Thư, anh, đồ lưu manh, anh ra ngoài đi. Cô Thư, tối hôm qua tình hình khẩn cấp, tôi cũng thật sự không còn cách nào khác. Cái đó, cô thay quần áo trước đi. Tôi đi trước. Phiền quá đi mất. Cô còn chỗ nào không thoải mái không? Vừa nãy lo mắng anh ta, hình như thật sự đã đỡ rồi. Không, không có gì không thoải mái cả. Vậy thì tốt rồi. The film was translated and narrated by M Media. Đúng rồi, tối hôm qua đã xảy ra chuyện gì vậy? Cái này, đây là cái gì? Đây chính là nguyên nhân gốc rễ khiến cô đau đầu. Luồng khí màu đen này có tên là bản nguyên thôn phệ. Một khi tiếp xúc lâu dài sẽ bị thôn phệ ý thức, cuối cùng hoàn toàn trở thành con rối của người khác. Được rồi, tôi đã loại bỏ bản nguyên thôn phệ rồi. Chuỗi vòng tay này đã không còn vấn đề gì nữa rồi. Tuy nhiên, vì Tôn Thượng Minh đã thêm vào chuỗi vòng tay này bản nguyên thôn phệ quá mạnh mẽ. Hơn nữa bản thân cô lại quá suy yếu. Trong một khoảng thời gian ngắn ngủi hôm qua, tinh thần lực của cô đã bị thôn phệ. Vậy nên trong khoảng thời gian tiếp theo, mỗi tháng tôi đều phải trị liệu cho cô một lần mới có thể hoàn toàn hồi phục. Chuyện đó, nếu không có việc gì, tôi xin phép về trước. Có vấn đề gì cô cứ gọi điện cho tôi bất cứ lúc nào. Tôn Thượng Minh, anh sao lại nhẫn tâm như vậy? Bố. Bố. Đừng khóc. Đừng khóc. Đi đường xa chắc khát rồi. Nào, lại đây ăn miếng dưa đi. Nhiên Nhi, con cũng ăn một miếng đi.
Các con về chắc đói rồi. Bố đi nấu cơm cho các con. Bố, rốt cuộc năm đó đã xảy ra chuyện gì? Tại sao nhà họ Tôn lại ra tay với chúng ta? Tại sao bố lại không muốn nói cho con biết? Chuyện này, thôi bỏ đi. Chuyện quá khứ, cứ để nó qua đi nhé. Không được. Chuyện này, con đã bước vào võ đạo rồi. Bây giờ con đã là cấp tông sư rồi. Chỉ cần bố nói cho con biết 5 năm trước rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, con có khả năng báo thù. Báo thù? Chuyện này không phải là điều bố hy vọng. Bố hy vọng con có thể lấy lại bằng sáng chế của Lục gia chúng ta. Bằng sáng chế? Đúng vậy. Đây là một công nghệ động cơ công suất thấp và tốc độ nhanh. Chỉ cần có công nghệ này, một chiếc xe năng lượng mới, chỉ cần mang theo một tấm pin năng lượng mặt trời là có thể chạy không giới hạn. Bố đi nấu cơm trước đây. Alo, Lục Nhiên, phải thừa nhận, trước đây tôi quả thật đã xem thường anh rồi. Nhưng anh cũng đừng đắc ý quá sớm. Rốt cuộc cô muốn làm gì? Anh không phải muốn cưới Thư Thanh Uyển sao? Xin lỗi nhé. Sau này anh có thể phải gọi tôi là mẹ rồi. Rốt cuộc cô có ý gì? Anh muốn biết sao? Nếu anh thật sự muốn biết, vậy thì cùng Thư Thanh Uyển quay về thăm bố cô ta đi. Hàn Mộng Lan, sao cô lại ở nhà tôi? Thư Thanh Uyển, cô nói chuyện như vậy không lịch sự chút nào đâu nhé. Bây giờ tôi là phụ nữ của bố cô rồi đấy. Cô không gọi tôi một tiếng mẹ kế, tôi có thể hiểu. Nhưng chữ gì ít nhất cũng phải gọi ra chứ. Gì? Cô cũng xứng sao? Xứng hay không xứng phải do bố cô nói mới tính. Vãn bối không hiểu chuyện. Tôi không tức giận. Là trưởng bối của cô, chút chuyện này tôi nhịn được. Lục Nhiên, không ngờ đấy, chúng ta lại gặp mặt rồi. Nhưng mà anh thật sự muốn bước vào cửa nhà họ Thư của chúng tôi sao? Phải được sự đồng ý của tôi mới được. Hàn Mộng Lan, tôi thật sự không ngờ cô còn hơn cả lúc trước. Không có giới hạn nào cả. Giới hạn? Cậu nói với tôi về giới hạn. Dù thế nào đi nữa, bây giờ tôi đã là nữ chủ nhân của nhà họ Thư rồi. Cậu có thể bước chân vào cửa nhà họ Thư chúng tôi được không? Còn phải xem tâm trạng của tôi. Hàn Mộng Lan, tôi nói cho cô biết lần cuối cùng, cút ra khỏi nhà tôi. Nếu không thì sao? Anh yêu, anh mau xem con gái tốt của anh kia. Vừa mới đến đã không nể mặt người ta, còn muốn đuổi người ta ra ngoài. Việc chấp nhận dù sao cũng cần có một quá trình chứ. Thanh Uyển, mẹ con cũng đã mất nhiều năm rồi. Bây giờ Mộng Lan sẵn lòng ở bên ba. Ba hy vọng nhận được lời chúc phúc của con. Ba, sao ba có thể tìm một người phụ nữ như vậy chứ? Vô lễ. Cô ấy là người phụ nữ như thế nào còn chưa đến lượt con bình phẩm. Ngược lại là con bỏ qua thiếu gia nhà họ Tôn, không kết hôn, lại tìm một người phế vật của gia tộc sa sút như vậy. Chú Thư, cháu tên là Lục Nhiên. Không biết cái người
được gọi là phế vật của gia tộc Sa Sút trong miệng chú là có ý gì? Còn ý gì nữa? Năm đó khi nhà họ Lục sụp đổ, cậu chẳng làm được gì cả. Nếu tôi có một người con rể như cậu, ngược lại sẽ là bất hạnh của nhà họ Thư tôi. Ba, mối hôn sự này là ông nội đã định. Ngược lại, người phụ nữ này, ba có từng nghĩ đến cảm nhận của ông nội không? Chưa đến lượt con phải bận tâm. Ba, thôi được rồi, đừng nói nữa. Mau xin lỗi dì Mộng Lan đi. Nếu không thì cút ra khỏi nhà họ Thư cho ba. Ba lại vì một người phụ nữ như vậy mà đuổi con ra khỏi nhà, vô lễ. Mở miệng ngậm miệng đều là một người phụ nữ. Tự lo cho mình đi. Đừng có cả ngày dẫn theo một tên phế vật như vậy lảng vảng trước mắt tôi. Chú Thư, chú cứ một tiếng phế vật, vậy chú thì tính là gì? Cậu có ý gì hả? Thực ra, chú Thư, chú và cháu có rất nhiều điểm tương đồng. Mặc dù nhà họ Thư gia nghiệp lớn, nhưng tất cả những thứ này dường như đều là do ông nội Thư gây dựng nên, phải không? Điều này với chú lại có quan hệ lớn đến mức nào chứ? Vô lễ. Chú Thư, với tư cách là vãn bối, cháu khuyên chú một câu. Bị vướng vào người phụ nữ này, chú sẽ sớm trở thành phế vật trong mắt người khác. Lục Nhiên, anh yêu, anh xem nhanh đi. Cút ra ngoài. Hai người các ngươi cút hết ra ngoài cho tôi. Được, chúng ta đi thôi. Anh yêu. Nhà hàng Tây. Cô đã ăn 3 đĩa rồi, nên dừng lại một chút đi. Có phải anh cũng cảm thấy bản thân tôi rất đáng cười không? Cô nên hiểu con người của bố cô, biết rằng loại chuyện này người như ông ấy làm ra được. Cho nên cô cũng không cần phải tức giận vì chuyện này. Thanh Nguyễn, cả ngày nay anh gọi điện cho em, sao không nghe máy vậy? Lục Nhiên, chúng ta đi thôi. Chờ đã, chẳng lẽ em thật sự muốn ở cùng với cái phế vật này sao? Quà anh tặng cho em đâu? Loại tà vật này anh cứ giữ lại dùng đi. Lục Nhiên, tôi đúng là đã xem thường anh rồi. Sau này tôi sẽ cho anh nhiều bất ngờ hơn nữa. Được, rất tốt. Anh tự tin như thế thì tôi hy vọng tuần sau Hàn gia ở Kinh Thành chọn đệ tử cho lão tổ Hàn gia. Tại Thiên Duyên Hội có thể gặp được anh. Thiên Duyên Hội. Xin lỗi nhé, Lục gia của tôi quá nhỏ, không nhận được thiệp mời. Thiệp mời tôi cho anh. Tuần sau hãy xem cho kỹ, xem tôi làm sao trở thành đệ tử cuối cùng của lão tổ Hàn gia. Lục Nhiên, anh gan thật đấy. Ngay cả thiệp mời Thiên Duyên Hội anh cũng dám xé. Tôi chỉ muốn nói cho anh biết, không có thiệp mời này, tôi vẫn có thể đến Thiên Duyên Hội. Được, rất tốt. Thanh Nguyễn, anh không quan tâm em nghĩ gì. Anh hy vọng em có thể hiểu, em chỉ có thể là người phụ nữ của Tôn Thượng Minh này. Cái tên phế vật này, hắn ta không nhảy nhót được mấy ngày nữa đâu. Lục Nhiên, tôi đợi anh ở Thiên Duyên Hội. Em, sao lại khóc nữa rồi? Có phải vì tên khốn Tôn Thượng Minh đó không? Thật ra từ trước đến nay, trong lòng em đều rõ, em và Tôn Thượng Minh chỉ là môn đăng hộ đối. Ngay lúc nãy, em thật sự cảm thấy mình thật đáng thương. Đáng thương? Ý gì?
Anh uống rượu giỏi không? Có thể uống cùng em một chút không? Biệt thự Thư gia. Nhìn dáng người khá đấy. Không ngờ lại nặng thế. Thấy chưa? Không cho em uống, em cứ đòi uống. Sai rồi phải không? Em không say. Giúp em cởi đồ ra đi. Nóng quá. Cái này không hay lắm đâu. Trước đây đâu phải chưa từng cởi. Lại đây. Phi lễ chớ nhìn. Anh. Đồ lưu manh. Anh lại cởi quần áo tôi. Cái này không phải. Là tối qua em nhất quyết bắt tôi giúp em cởi mà. Thế tối qua tôi sai rồi. Anh làm thế này là thừa nước đục thả câu. Cho dù là tôi bảo anh giúp tôi cởi quần áo, nhưng tại sao tối qua anh không đi, cứ nhất định bám lại nhà tôi? Là em khóc lóc không cho tôi đi mà. Anh. Anh mau về đi. Bố chúng ta bị người ta bắt cóc rồi. Cái gì? Anh đến ngay đây. Anh nói thật với tôi đi. Quỷ cốc phái rốt cuộc là làm gì? Tại sao quản gia Liễu Diệp lại cung kính với anh như vậy? Quỷ cốc phái chỉ là trùng trong giới đánh nhau thôi. Hai vị xin dùng trà. Lục sứ giả, Thiên Duyên hội tôi đã chuẩn bị xong xuôi rồi. Đợi lát nữa khi bắt đầu, tôi sẽ mời ngài vào trong. Được, không có việc gì. Lão hủ xin cáo lui trước. Anh yêu, sao bọn họ lại ở đây? Anh không phải nói sẽ không gửi thiệp mời cho bọn họ sao? Thanh Nguyền, con không ở Kim Châu ở cùng ông nội, sao lại xuất hiện ở đây? Không liên quan đến ba. Con ở đâu? Đó là chuyện của con. Ta không phải đã nói rồi sao? Ta đã hứa gả con cho Tôn Thượng Minh của nhà họ Tôn. Nếu con còn dây dưa với thằng nhóc này, lêu lồng cùng nhau, ta sẽ cho người phế chân của nó. Tôn Thượng Minh là cái tên đang sủa như cún ở ngoài cửa đó sao? Sủa như cún. Chú Thư, vì chú là cha của Thanh Nguyền, nên lễ nghĩa này đương nhiên là không thể thiếu. Nhưng chú Thư, cháu và Thanh Nguyền ở bên nhau, hai chúng cháu là thuận theo lựa chọn của trái tim. Hy vọng chú đừng can thiệp. Nếu là người khác, ta đương nhiên sẽ không can thiệp. Chỉ là
The film Cháu was là Lục Nhiên. translated and narrated by M Media. Lục Nhiên, cậu sống không được bao lâu nữa đâu. Nhà họ Thư chúng tôi không thể trơ mắt nhìn Thư Thanh Uyển cùng cậu nhảy vào hố lửa được. Hàn Mộng Lan, mặt mũi cô thật dày. Từ khi nào lại thành người nhà họ Thư của cô rồi? Người phụ nữ của ta đương nhiên là người của nhà họ Thư ta. Bố có cần mặt mũi không vậy? Im miệng. Thanh Uyển, cô cũng đừng quá tức giận. Hàn Mộng Lan là loại phụ nữ như thế nào, cô và ta đều rõ. Cô ta ở nhà họ Thư không được lâu đâu. Vậy có lẽ phải khiến cậu thất vọng rồi. Tôi không chỉ phải ở lại nhà họ Thư mãi mãi, tôi còn phải sinh con nối dõi cho nhà họ Thư nữa. Thanh Uyển, cô làm gì vậy? Chú Thư, chú cản được Thanh Uyển. Chú cản được tôi sao? Cậu, cái tát vừa rồi là cho tôi. Cái tát này là tát thay cho cha tôi. Lục Nhiên, cậu dừng tay ngay cho tôi. Cái tát này là tôi tát thay cho cô. Thư Đức Toàn, anh mau xem tên này. Hắn đã cưỡi lên đầu anh rồi kìa. Mau xử lý hắn đi. Chiến Hổ, Chiến Hổ. Thư tổng, đánh hắn cho tôi. Vâng, thưa tổng. Nếu bây giờ anh rút lui, tôi có thể tha cho anh. Xin lỗi thưa tổng. Chiến Hổ xin cáo lui trước. Chiến Hổ này, anh. Lục Nhiên, không ngờ tiểu tử cậu cũng có chút bản lĩnh đấy. Đi, chúng ta đi sang phòng khác. Cha tôi đã bị người phụ nữ đó mê hoặc tâm trí rồi. Chúng ta phải làm sao đây? Cô yên tâm, sớm muộn gì tôi cũng sẽ xử lý người phụ nữ này. Hôm nay, trước hết xin cảm ơn sự hiện diện của mọi người đến tham dự Thiên Duyên Hội của Hàn gia chúng tôi. Nói trắng ra, Thiên Duyên Hội lần này chính là vì chuyện đệ tử cuối cùng của lão tổ Hàn gia chúng tôi. Mọi người đều biết, Hàn gia chúng tôi đời đời theo võ đạo. Vì hôm nay là để chọn đệ tử cuối cùng, hiện trường lại có nhiều tài tuấn của các đại gia tộc đến. Rốt cuộc nên quyết định thế nào đây? Tôi nghĩ có một cuộc tỉ thí. Hôm nay chúng ta sẽ lấy võ đạo để giao lưu. Đương nhiên, Hàn gia chúng tôi cũng không phải chỉ dựa vào năng lực cá nhân, mà còn phải xem thực lực của gia tộc. Người lãnh đạo của mỗi gia tộc có thể chọn phái môn khách của mỗi gia tộc đến để đại diện. Tiếp theo, tôi sẽ chia nhóm ngẫu nhiên, 2 người một nhóm. Người chiến thắng cuối cùng sẽ là đệ tử cuối cùng của lão tổ Hàn gia chúng tôi. Cuộc tỷ võ lần này hoàn toàn dựa vào tự nguyện. Nếu có thương vong, Hàn gia chúng tôi sẽ không chịu trách nhiệm. Ta thật sự không hiểu nổi cha. Cha đã lớn tuổi thế này rồi, còn muốn làm cái gì mà? Đệ tử cuối cùng của lão tổ Hàn gia làm gì? Nếu có thể trở thành đệ tử cuối cùng của lão tổ Hàn gia, có được tu vi, ít nhất có thể sống thêm 100 năm. Tin tức tôi tốn rất nhiều tiền mới có được. Không phải là khảo nghiệm nhãn lực, đánh cược đá quý định thắng thua sao? Sao lại là tỷ võ? Thế này thì làm sao đây?
Tiếp theo, tỷ võ chính thức bắt đầu. May quá, Thư Đức Toàn tuổi đã cao rồi, đương nhiên không phải là đối thủ của tôi. Sau khi thắng ván này, tôi vẫn còn thời gian để tìm người sắp xếp một chút. Tôn Thiếu, đắc tội rồi. Khoan đã, sao không phải là Thư Đức Toàn? Các người. The film was translated Tôn Thiếu, and narrated by M Media. anh có ý gì? Chiến hổ, nhà họ Thư cho anh bao nhiêu tiền, tôi cho anh gấp đôi. Tôn Thiếu, cậu tưởng Chiến hổ ta chỉ là người tham tiền sao? Chiến hổ là môn khách nhà ta, ta cho anh giá gấp 3. Tôn Thiếu, vốn dĩ ta còn muốn nương tay, nhưng cậu hết lần này đến lần khác sỉ nhục ta. Vậy đừng trách ta không khách khí. Đi thôi, không có gì đáng xem nữa. Dẫn em đi ăn đồ ngon. Trần Bân Hoa Thành, Lục Gia Kim Châu, Lục Nhiên, xin chỉ giáo. Tại hạ thua rồi. Sau vài vòng tranh tài, người cuối cùng so tài là Thư Đức Toàn của Thư gia và Lục Nhiên của Lục gia. Mời hai vị nghỉ ngơi một lát, tiến hành cuộc so tài cuối cùng. Thiên Duyên Hội. Lục Nhiên, cuối cùng con cũng về rồi. Thư bá phụ, người làm gì vậy? Lục Nhiên, sau này chuyện hôn sự của con và Thanh Huyền, bá phụ sẽ không ngăn cản nữa. Bố nói vậy là ý gì? Nào, ngồi đi. Lục Nhiên, con xem này, vừa rồi con và Chiến hổ đã giao đấu rồi. Vậy thì hắn chắc chắn không phải đối thủ của con rồi. Vậy thì ta càng là. Thưa bá phụ, con hiểu ý người. Người nói con trong trận đấu sau sẽ nhường đúng không? Sao con lại nói như vậy? Cái gì gọi là nhường chứ? Đây là tác thành cho người khác mà. Hơn nữa, quan hệ giữa con và Thanh Huyền, chúng ta là người một nhà mà. Bố, sao bố có thể như vậy chứ? Con biết cái gì? Im miệng đi. Thưa bá phụ, Thanh Huyền không phải là con bài để trao đổi, cho nên người cứ. Vậy ý con là không đồng ý sao? Lục Nhiên, con xem ta bây giờ, tuổi cũng đã cao rồi, sức khỏe cũng không tốt lắm, cũng chẳng còn sống được mấy ngày nữa. Nếu mấy năm nữa ta đi rồi, ta cũng không cầu xin con điều gì. Ta chỉ cầu xin con, sau khi ta đi rồi, con có thể đối xử tốt với Thanh Huyền một chút. Như vậy ta cũng yên tâm rồi. Anh yêu, sức khỏe của anh sao vậy? 2 hôm trước đi khám sức khỏe, không phải vẫn tốt sao? Thưa bá phụ, con cũng chưa nói là con không đồng ý, cho nên người không cần dùng chiêu đánh vào tình cảm với con. Vậy ý con là đồng ý rồi. Con cũng chưa nói đồng ý. Thế này đi, thưa bá phụ, việc trở thành đệ tử bế quan của lão tổ Hàn gia đối với người quan trọng như vậy, vậy người cũng phải trả giá chút gì chứ. Người đưa con 1 tỷ, con đồng ý, có thể nhường người.
Ta sẽ bảo bộ phận tài chính chuyển tiền cho con ngay. Lục Nhiên, quả nhiên cậu vẫn là cái tên công tử bột tham tiền háo sắc đó. Lục Nhiên hắn làm giàu có đạo, háo sắc có phẩm vị, không thể nào giống như cô, kẻ mặt dày vô sỉ. Cô, Lục Nhiên, mau kiểm tra tài khoản của mình đi. Tiền ta đã bảo bộ phận tài chính chuyển cho con rồi. Có vẻ như chú Thư vẫn còn khá có thực lực đấy nhỉ. 1 tỷ đã đến nhanh như vậy. Lục sứ giả, Thư Đức Toàn, các người chuẩn bị thế nào rồi? Cuộc thi cuối cùng nên bắt đầu rồi. Vâng, quản gia Liễu Diệp, chúng tôi qua ngay đây. Bây giờ xin mời nhà họ Thư lên đài để tiến hành cuộc tranh tài cuối cùng. Anh, Chiến Hổ sao vậy? Anh ấy nói gì cũng không chịu lên đài cả. Cô không nói với anh ấy là tôi đã mua chuộc Lục Nhiên rồi sao? Tôi nói rồi, nhưng anh ấy vẫn không chịu lên đài. Cái tên Chiến Hổ này lại hỏng việc vào lúc này. Bây giờ xin mời nhà họ Thư lên đài để tiến hành cuộc tranh tài cuối cùng. Anh yêu, phải làm sao đây? Người nào không lên đài nữa sẽ bị coi là tự động bỏ quyền. Còn có thể làm gì nữa đây? Tôi lên vậy. Dù sao tôi cũng đã đưa tiền cho Lục Nhiên rồi. Chú Thư, sao chú lại đích thân lên đài vậy? Lục Nhiên, đừng quên lời hẹn ước giữa cậu và tôi nhé. Yên tâm đi, không quên đâu. The film was translated and narrated by M Media. Chú Thư, cái này, nếu đã như vậy, tôi tuyên bố trong cuộc tỷ võ lần này, người chiến thắng cuối cùng là Lục Nhiên của nhà họ Lục. Không, là tôi thắng. Tôi đã đưa tiền rồi. Tôi mới là người chiến thắng. Không, điều này không thể nào. Sao lại thế này? Alo, tôi đã làm theo lời hẹn ước của anh, tham gia Thiên Duyên Hội và đã vào được nhà họ Hàn. Tiếp theo, bố tôi nên được thả ra rồi chứ? Yên tâm, tôi sẽ giữ lời hứa. Sao rồi? Không sao rồi. Cái người bí ẩn đó rốt cuộc muốn làm gì? Tôi cũng không biết. Bệnh viện. Anh, bố sao rồi? Bác sĩ nói chỉ là mệt mỏi quá độ, nghỉ ngơi vài ngày là khỏe lại thôi. Đây là thứ bố đưa cho em trước khi ngủ. Lục Nhiên, ta biết con đã đồng ý yêu cầu của người đó rồi. 1 tháng sau, con sẽ phải đến nhà họ Hàn ở Kinh Thành. Ba hy vọng con trong vòng 1 tháng này giải quyết vấn đề bằng sáng chế. Bố yên tâm đi, con nhất định sẽ giải quyết được. Biệt thự Tôn gia. Lục Nhiên, cậu rốt cuộc muốn làm gì vậy? Ở Thiên Duyên Hội, cậu đã là người thắng cuộc rồi. Cậu còn có thể vào được nhà họ Hàn rồi. Tại sao cậu cứ nhất quyết bám lấy tôi không buông vậy? Tôn Thượng Minh, anh có phải là đã quên một chuyện rồi không? Năm đó anh làm sụp đổ tập đoàn Lục Thị, lấy đi một bằng sáng chế từ nhà họ Lục của tôi. Bằng sáng chế? Lục Nhiên, tôi nói cho cậu biết, cho dù bây giờ cậu đã vào được nhà họ Hàn, cậu cũng chỉ là một con cún của nhà họ Hàn mà thôi. Cậu mà dám đụng vào bằng sáng chế, cậu chắc chắn phải mất mạng. Vậy là anh không muốn nói cho ta biết rồi, phải không? Lục Nhiên, bây giờ cậu lợi hại như vậy, vậy bây giờ anh chịu nói cho ta biết rồi. Không thể nào. Lục Nhiên, cái bằng sáng chế này cậu không thể đụng vào. Những người đó cậu đắc tội không nổi đâu.
Những người mà anh nói rốt cuộc là ai? Tôi không thể nói cho cậu biết. Thiếu gia đã gọi cho lão gia rồi. Ông ấy đã phải ám ẩn vệ tới đây rồi. Tốt. Lục Nhiên, cho dù cậu có lợi hại đến đâu, nhà họ Tôn ta có 100 siêu cấp đại sư. Nếu bây giờ cậu không đi, lát nữa e rằng sẽ không đi được nữa. 100 người. Nếu lấy mạng 100 tên sát thủ của nhà họ Tôn ngươi, vậy thì ảnh hưởng e rằng quá lớn. Cho nên ta không định lấy mạng bọn họ. Vậy sao cậu còn chưa đi? Nếu đi, cũng phải đưa anh đi cùng. Lục Nhiên, cậu mà dám bắt cóc thiếu gia nhà ta, nhà họ Tôn chúng ta nhất định sẽ không tha cho cậu. Cậu. Nhà kho bỏ hoang. Tôn Thượng Minh, tòa nhà này đã bỏ hoang hơn 20 năm rồi. Cậu đừng mong có người đến cứu cậu. Cho nên bây giờ cậu còn không nói. Lục Nhiên, anh thật to gan. Cho dù ta có nói cho anh biết, anh cũng không thể làm gì được bọn họ. Nếu anh không nói cho ta biết, bây giờ ta có thể cho anh bỏ mạng ở đây. Được. Được. Ta nói cho anh biết, người lấy bằng sáng chế là người của Yamaguchi Gumi. Sao nào? Sợ rồi? Muốn lấy lại bằng sáng chế từ Yamaguchi Gumi? Anh không thể nào. Ta. Một thứ quan trọng như vậy, anh lại giao cho hắn. Anh rốt cuộc còn có chút liêm sỉ nào không? Anh biết Yamaguchi Gumi đã cho chúng ta bao nhiêu tiền không? 2 tỷ. Lại còn là đô la Mỹ. Anh biết số tiền này có thể giúp nhà họ Tôn ta làm được bao nhiêu chuyện lớn không? Nếu ta không trở về, nhà họ Tôn các ngươi có lẽ vẫn sẽ tiếp tục sống ung dung tự tại. Nhưng bây giờ ta đã trở về rồi. Ngày tốt đẹp của nhà họ Tôn các ngươi cũng đến hồi kết rồi. Lục Nhiên, anh còn muốn đối đầu với nhà họ Tôn chúng ta? Ta nói cho anh biết, anh ngay cả tư cách để đối đầu với nhà họ Tôn chúng ta cũng không có. Ồn ào. Vì anh không biết liêm sỉ như vậy, vậy ta sẽ khiến nhà họ Tôn các ngươi ở Kim Châu hoàn toàn biến mất. Anh muốn làm gì? Anh nghĩ ta muốn làm gì? Lục Nhiên, anh không thể lấy mạng ta. Anh không thể lấy mạng ta. Câu kết với nước ngoài, anh đáng mất mạng. Nhà họ Tôn các ngươi đều đáng mất mạng. Hôm nay chúa đến cũng không cứu được mày đâu. Tao nói đấy. Lão gia ở đây. Thiếu gia, mau tỉnh lại đi thiếu gia. Đây. Lão gia, thiếu gia cậu ấy. Đừng ngây ra nữa. Đem thi thể thiếu gia về đi. Tìm Lục Nhiên, đem hắn đến trước mặt ta. Ta phải băm hắn thành trăm mảnh. Vâng, lão gia. Nhưng mà Lục Nhiên đã là người chiến thắng của Thiên Duyên Hội. Hắn đã chọn Hàn gia ở Kinh Thành. Chỉ cần hắn chưa vào Hàn gia thì hắn vẫn chỉ là một con chó hoang ở bên ngoài. Huống hồ quan hệ giữa Tôn gia ta và Yamaguchi Gumi, cho dù ta chọc vào Hàn gia hắn làm gì được Tôn gia ta. Tôi hiểu rồi, lão gia. Lục thiếu, chỗ ở đã sắp xếp cho cậu. Cậu có hài lòng không?
Ở đó tuy không tính là tốt nhất, nhưng cũng thuộc loại khá. Đã rất tốt rồi. Đúng rồi, chuyện của em gái và bố tôi nhờ anh vậy. Rõ rồi, Lục thiếu. Phải rồi Lục thiếu. Chuyện bằng sáng chế, tôi đã điều tra được một số tin tức. Anh nói tiếp đi. Yamaguchi Gumi thực ra vẫn chưa lấy được bằng sáng chế. Họ chỉ mới hoàn thành một thỏa thuận miệng. Đúng rồi. Theo tin tức đáng tin cậy, 3 ngày sau tang lễ của Tôn Thượng Minh, Tôn gia và Yamaguchi Gumi sẽ chính thức giao dịch. Vậy thì 3 ngày sau chính là ngày giỗ của cả Tôn gia. Nghĩa trang Tôn thị. Ông Yamaguchi Gumi, cháu trai tôi, đã bỏ mạng vì có thể hợp tác với ông. Điều này cũng có thể chứng minh sự thành ý của Tôn gia chúng tôi rồi chứ. Tôn lão gia, ngài cứ yên tâm. Yamaguchi Gumi chúng tôi coi trọng nhất là chữ tín. Chuyện đã hứa với các ngài, chúng tôi sẽ làm được. Vậy lão hủ, xin cảm ơn Yamaguchi Gumi tiên sinh trước vậy. Tôn Thượng Minh là do ta tự tay lấy mạng. Tang lễ quan trọng như vậy, sao có thể thiếu sự có mặt của ta được? Bảo vệ lão gia. Mày chính là Lục Nhiên. Đúng vậy, tôi chính là người các người đang tìm. Không tôi. Mày muốn mất mạng thế nào? Muốn lấy mạng tôi? Tôi e là các người không có bản lĩnh đó đâu. Tôn Hữu Thế, tổ tiên Tôn gia các người, dù sao cũng coi như là danh môn vọng tộc. Nhưng trên vấn đề kỹ thuật lớn như vậy, sao lại phạm phải sai lầm lớn đến thế? Kinh doanh không phân biệt quốc gia, có tiền kiếm, không ai lại không muốn làm. Nhưng ông ngàn vạn lần không nên đem kỹ thuật quan trọng như vậy giao cho bọn Nhật. Ông biết dân tộc chúng ta hận nhất chính là bọn Nhật. Khốn kiếp, chúng tôi chỉ là quan hệ hợp tác kinh doanh bình thường, không liên quan gì đến dân tộc cả. Có phần cho anh nói ở đây sao? Hóa ra là tông sư. Thú vị đấy. Thằng nhóc, hôm nay cứ để tôi đây thử xem bản lĩnh của cậu thế nào. Tiếp theo, đến lượt ông đấy. Lục Nhiên, cậu đừng đắc ý quá sớm. Tôn Hữu Thế tôi không giống như tên khốn này. Thật sao? Thực ra tôi sớm biết cậu sẽ đến, nên tôi đã chuẩn bị từ trước. Cậu dám nhúc nhích một cái, viên đạn sẽ xuyên qua đầu cậu. Tôi không tin đầu cậu có thể chặn được đạn. Quả nhiên, gừng càng già càng cay mà. Đó là lẽ đương nhiên. Lên đi. Lão gia. Cái này. Lão gia, cậu chơi tôi. Tôi lừa ông thì ông làm được gì? Tôn Hữu Thế, giao tay súng của ông ra đây, rồi giao cả bằng sáng chế cho tôi. Nếu không tôi không ngại tiêu diệt sạch cả nhà Tôn gia các người. Tin tôi đi, tôi đã nói ra câu này thì nhất định làm được. Thế nếu tôi nói không thì sao? Thế cũng không sao. Dù sao thì để người của ông biến mất cũng rất dễ dàng. Ra đây đi. Tôn lão gia, diễn xuất của tôi cũng không tệ lắm nhỉ? Không ngờ Tôn gia ở Kinh Thành cũng chỉ có thế mà thôi. Ngươi, bây giờ ông tin tôi chưa? Nếu ông không giao bằng sáng chế ra đây, tôi tuyệt đối có đủ thực lực đó, có thể tiêu diệt sạch cả nhà các người. Cậu dám? Tôi có gì mà không dám?
Đối phó với loại bán nước như các người. Tôi đã nói với ông rồi, tôi chuyện gì cũng làm được. Cậu muốn thế nào? Ông nội cứu cháu. Ông nội, còn một chuyện nữa. Tôn Hữu Thế, đứa cháu mà ông yêu quý nhất chắc không phải là Tôn Thượng Minh nhỉ? Cậu có ý gì? Tôn Trình đang ở kinh thành lúc này, mới là người mà ông yêu quý nhất phải không? Cậu muốn thế nào? Không ngờ cậu lại độc ác đến vậy. Tôi đã nói rồi, đối phó với các người, tôi chuyện gì cũng làm được. Lão gia. Được, tôi có thể giao bằng sáng chế cho cậu, nhưng cậu đừng làm hại người nhà tôi. Được thôi, tôi nói được làm được. Ông giao bằng sáng chế ra đây. Tôi chỉ lấy mạng một mình ông thôi. Đưa cho cậu ta, lão gia. Đưa. Vâng, lão gia. Đây là tất cả tài liệu kỹ thuật bằng sáng chế, đều ở trong cái hộp này. Những thứ bên trong cái hộp này tôi sẽ cho người đi kiểm tra. Nếu để tôi phát hiện là giả, ông biết hậu quả rồi đấy. Một người sắp mất mạng, sao có thể lừa cậu được chứ? Được thôi. Lục Nhiên, cậu phải nhớ lời cậu nói đấy. Nếu không thì dù tôi có thành quỷ cũng sẽ không tha cho cậu đâu. Tôi nói được làm được. Lão gia. Lão gia. Lão gia. Con trai, ta bên này đã kiểm tra rõ ràng rồi. Tất cả tài liệu đều ở đây, không thiếu sót gì cả. Thậm chí dựa trên cơ sở này, họ còn nghiên cứu và tiến bộ hơn rất nhiều. Thế thì tốt, bố. Lục Nhiên, bố bên con vẫn còn việc, con cúp máy trước đây. Sao thế? Anh có muốn về nhà em ở không? Gì cơ? Anh đừng hiểu lầm nhé. Em là nói đó là lỗi của bố em, đâu phải lỗi của em. Đương nhiên em phải về rồi. Em chỉ là không muốn về một mình thôi. Anh có muốn không? Đi thôi. Biệt thự Thư gia. Cảm giác về nhà thật tuyệt. Từ hôm nay trở đi, chúng ta ở đây nhé. Phải nói là mối quan hệ của mấy người này thật sự quá phức tạp. Tôi tưởng là ai chứ? Hóa ra là cô con gái nhà họ Thư của chúng ta đã về rồi. Bố tôi đâu? Bố cô, ông ấy đang tắm. Sao, cô muốn vào xem mà? Tôi xem gì chứ? Hai người cứ sống tốt thế giới riêng của mình đi là được rồi. Chúng ta không can thiệp lẫn nhau. Đi, tôi đưa anh đi xem phòng ngủ của chúng ta. Thư Thanh Huyền, cô đừng quá đáng. Đây là nhà của tôi và bố cô. Nói một cách nghiêm túc, cô chẳng qua chỉ là một người phụ nữ mà bố tôi đùa bỡn thôi. Cô đã kết hôn chưa? Cô chưa kết hôn, lấy tư cách gì mà nói đây là nhà của cô? Lục Nhiên, cậu bây giờ đã là người của Hàn gia ở kinh thành rồi, còn ở lại những nơi nhỏ bé này của chúng tôi làm gì? Hàn gia ở kinh thành là một đại gia tộc đấy. Cậu đến kinh thành rồi, biết đâu lại có thể bám víu vào con cháu nhà họ Hàn. Thì đừng làm hại con gái nhà họ Thư của tôi nữa. Chú Thư, có lẽ mọi chuyện hơi ngược lại. Cháu không bám víu vào con cháu nhà họ Hàn nào cả. Ngược lại chú lại đang ôm một người phụ nữ nhà họ Hàn đấy. Lục Nhiên, cậu đừng nói bừa. Hàn gia ở kinh thành, đó là đại gia tộc đấy. Liên quan gì đến tôi? Có liên quan hay không, có lẽ chỉ có chính cô tự mình rõ nhất thôi. Cho dù có liên quan thì có thể làm sao chứ? Thế còn tôi và Mộng Lan, hai chúng tôi, đó là yêu đương tự do. Không ai có thể quản được tôi. Chú Thư,
Nếu một ngày nào đó Hàn Mộng Lan bán chú đi, chắc chú vẫn còn đang giúp người ta đếm tiền đấy. Cậu sắc sược. Mày sắc sược. Ông nội. Ông nội, sao ông lại đến? Bố nói thế. Sự nghiệp của Thư gia chúng ta sắp bị con phá sản hết rồi. Bố nhìn xem bố nói cái gì thế. Sao con có thể phá sản hết sản nghiệp nhà mình được? Một buổi thiên duyên hội con đã tiêu 1 tỷ, chẳng mang về được gì cả. Ông nội, trước đó ba còn nói ông lẩm cẩm rồi, nói ông không nên để con gả cho Lục Nhiên, mà nên gả cho Tôn Thượng Minh. Cái này là con nói sao? Bố nhìn xem, con cũng là vì Thanh Uyển thôi. Lục Nhiên đó, tình hình của cậu ta ai trong chúng ta mà không biết. Cậu ta chỉ là một công tử phế vật của một gia tộc xa sút như Lục gia. Nhưng cho dù là Thanh Uyển đã đến tuổi kết hôn rồi, thì chúng ta cũng không thể để nó gả cho một kẻ phế vật được. Hỗn xược. Lục Nhiên là người như thế nào, ta rõ hơn con. Hôn ước do ta định, chỉ cần Thanh Uyển đồng ý, không ai có thể thay đổi. Tiểu Hữu Lục Nhiên, chuyện này là do lão già suy nghĩ chưa thấu đáo. Lại để cái nghịch tử này không suy nghĩ gì cả. Thưa lão gia, ngài lo xa rồi. Lục Nhiên không sao cả. Tôi không để tâm đâu. Vậy thì tốt. Người phụ nữ này sao lại vào được cửa nhà Thư chúng ta? Thưa lão gia, con và con trai ngài là thật lòng yêu nhau. Con một mình không nơi nương tựa. Nếu không có Đức Toàn, con không biết những ngày sau này phải sống thế nào đây. Chuyện quá khứ của cô tưởng tôi không biết sao? Nếu không có Thư Đức Toàn thì sẽ có Lý Đức Toàn, Vương Đức Toàn, Trương Đức Toàn. Tôi nói đúng không? Bố, con và Mộng Lan chúng con thật ra... Cầm miệng. Ta không cần biết con có lý do gì. Nếu con muốn ở cùng người phụ nữ này cũng được, nhưng con phải ra đi tay trắng, cút ra khỏi Thư gia. Bố nhìn xem, sao con có thể với người phụ nữ này được, đúng không? Con với cô ta chỉ là chơi bời thôi. Thư Đức Toàn, ta tự hỏi bấy lâu nay, ta đã đối xử với anh không hổ thẹn với lương tâm. Bây giờ anh lại nói ra những lời như vậy. Được rồi, Hàn Mộng Lan, cô cũng đừng giả vờ nữa. Cô rốt cuộc là người như thế nào, trong lòng chúng tôi đều rõ cả. Lục Nhiên, chuyện giữa hai chúng ta đã qua lâu như vậy rồi. Rốt cuộc tôi có thù hận sâu sắc gì với cậu mà cậu cứ phải bám lấy tôi không tha? Hàn Mộng Lan, chuyện giữa hai chúng ta sớm đã giải quyết xong rồi. Tôi cũng không muốn nhắc lại. Cô bây giờ lập tức rời khỏi đây, đi tìm kẻ ngốc tiếp theo của cô đi. Được. Rất tốt. Rất tốt. The film was translated Đã vậy, and narrated by M Media. các người đừng ai hối hận. Bố uống trà gì? Con đi pha cho bố một tách nhé. Trà con pha, bố không dám uống đâu. Vài ngày sau tại khách sạn, bảo bố nhỏ. Gấp gì thế chứ? Mộng Lan, đã bao nhiêu ngày không gặp rồi, sao mà không gấp được chứ? Có vài chuyện không giải quyết thì chúng ta chỉ có thể lén lút gặp nhau thôi. Chỉ khi giải quyết được những vấn đề đó, chúng ta mới có thể quang minh chính đại gặp nhau chứ. Có vài chuyện. Chuyện gì thế? Anh còn chưa hiểu sao? Chính là bố anh đấy. Nếu không giải quyết bố anh,
Hai chúng ta sẽ không bao giờ có ngày yên ổn. Không. Giải quyết bố anh. Nếu anh không muốn thì thôi vậy. Chuyện này em phải cho anh suy nghĩ đã. Đáng ghét. Anh còn suy nghĩ gì nữa? Để em xem kỹ xem gần đây anh có tiến bộ gì không nhé. Lục Nhiên, nhà họ Lục ở Kim Châu, hôm nay đến nhà họ Hàn báo danh. Anh la hét gì thế? Nhà họ Lục ở Kim Châu, thế mà anh cũng dám nói ra miệng. Ở cửa nhà họ Hàn chúng tôi, tất cả các gia tộc ở Kim Châu đều như cún vậy, không xứng báo danh hiệu. Hiểu không? Nếu đoán không sai, anh hẳn là người của nhà họ Hàn nhỉ? Nếu đúng vậy thì làm phiền anh dẫn tôi đi gặp gia chủ của anh, gặp gia chủ của chúng tôi. Chỉ anh thôi sao? Nói xem nào, anh làm gì? Tại Thiên Duyên Hội. Tôi là người hữu duyên. Thiên Duyên Hội. Vậy thì mời anh đi theo tôi. Muốn trở thành đệ tử cuối cùng của lão tổ nhà họ Hàn chúng tôi, anh còn một cửa ải cần vượt qua. Xin mời nói. Tôi biết anh có chút bản lĩnh. Anh hẳn là biết linh lực nhỉ? Ngài nói là cái này sao? Chút linh lực này cũng muốn trở thành đệ tử cuối cùng của lão tổ nhà họ Hàn chúng tôi. Cũng không biết Liễu Diệp làm ăn kiểu gì lại chọn anh lên. Xuân Sinh, giao cho con một nhiệm vụ. Vốn dĩ tháng sau lão tổ sẽ tổ chức lễ nhập quan cho con. Đến lúc đó con có thể trở thành đệ tử cuối cùng của lão tổ. Vâng. Có vấn đề gì sao? Vốn dĩ không có vấn đề gì, nhưng bây giờ tiểu hữu Lục Nhiên đây đã đến rồi. Con phải so tài với cậu ta một chút. So với cậu ta, con không có hứng thú đó. Cậu ta quá yếu. Yếu hay không thì phải so tài rồi mới biết được chứ. Được. Nếu cái đồ phế vật đến từ Kim Châu muốn so tài, vậy tôi nói trước với anh nhé. Đến lúc đó tôi sẽ khiến cậu thua tâm phục khẩu phục. Lão tổ, ta là người nhà họ Hàn, gia chủ đời thứ 28 Hàn Kiều. Hôm nay con trai tôi muốn cùng Lục Nhiên tiến hành một trận quyết đấu. Mong lão tổ là một trọng tài công bằng. Được, ta đang xem đây. Bắt đầu đi. Vâng. Phế vật, ngươi có biết không, lão tổ nhà họ Hàn chúng ta có tuổi thọ mấy nghìn năm. Nếu được người ấy nhận làm đệ tử cuối cùng, thực lực chắc chắn sẽ tiến bộ vượt bậc. Chỉ là ngươi không có cơ hội này. Thật sao? Vậy chúng ta tỉ thí một chút đi. Được thôi. Hôm nay ta sẽ cho ngươi xem thực lực của Hàn Xuân Sinh ta mạnh mẽ đến mức nào. Quả nhiên có chút thực lực đấy nhỉ. Nhưng đây chỉ là quà gặp mặt ta tặng ngươi thôi. Tiếp theo, ta sẽ cho ngươi xem thực lực chân chính của ta. Xem ra ngươi mới là phế vật mà ngươi hay treo trên miệng nhỉ. Bao nhiêu năm nay ta khổ luyện đều là linh lực. Thực chiến không ổn lắm. Hay là hai chúng ta tỉ thí linh lực đi. Được thôi, không thành vấn đề. Được. Tiếp theo ta sẽ cho ngươi xem thực lực chân chính của ta, khiến ngươi hiểu rõ ngươi chỉ là một phế vật. Phế vật không đáng một xu. Bớt nói nhảm đi. Muốn tỉ thí thì cứ việc xông tới đi. Được. Xem ra linh lực của anh cũng chỉ có vậy thôi nhỉ.
The film was Anh quả thực có chút ngoài dự liệu của ta, translated and narrated nhưng by ta cũng không dễ bắt nạt đâu. Như vậy vừa hay. Không cần con ta hiến tế, chính là kết quả tốt nhất. Được, tiểu tử nhà họ Lục. Nửa tháng sau, ta sẽ cho người sắp xếp. Đến lúc đó, cậu có thể vào động môn này, làm đệ tử cuối cùng của ta. Được. Đại thiếu gia, thông tin ngài cần đã tra được rồi. Nói đi. Ảnh đã gửi đến điện thoại của ngài rồi. Bức ảnh đầu tiên là em gái của Lục Nhiên, tên là Lục Ly. Còn một bức ảnh nữa, trên đó là Thư Thanh Uyển, là vị hôn thê của Lục Nhiên. Được. Vậy thì bắt đầu từ hai người phụ nữ này. Lục Nhiên, anh đã dám cướp cơ hội thành đệ tử của lão tổ tông của ta. Vậy ta sẽ khiến em gái và vị hôn thê của anh đều phải quỳ rạp dưới chân ta. Ở nhà gọi video làm gì vậy? Lục Nhiên, anh không phải rất lợi hại sao? Vậy anh đoán xem, điện thoại của vị hôn thê anh tại sao lại ở trong tay ta? Hàn Xuân Sinh, anh đã làm gì Thanh Uyển rồi? Anh nhìn cho kỹ đây. Ai đang trong tay ta? Vị hôn thê của anh đang trong tay ta. Đừng vội, ta cho anh xem nữa đây. Hàn Xuân Sinh, anh đang thách thức giới hạn của ta đấy. Chính là thách thức giới hạn của anh đấy. Thế nào? Hàn Xuân Sinh, anh sẽ hối hận thôi. Lục Nhiên, ta Hàn Xuân Sinh chưa bao giờ hối hận vì những gì mình đã làm. Ta cho anh một cơ hội. Trong vòng 24 giờ xuất hiện trước mặt ta. Bằng không, hai người này đều sẽ là của ta. Chán sống. Thư Thanh Uyển, cô quả thật khiến ta bất ngờ đấy. Hơn cả những nữ minh tinh ta từng chơi đùa, đều khiến người ta rung động. Nhưng cô yên tâm, bây giờ ta sẽ không động vào cô. Sau 24 giờ, cô sẽ là nữ nhân của ta rồi. Tiểu muội muội non nớt mơn mởn. Nếu anh trai cô không đến, sau 24 giờ, cô cũng sẽ là của ta. Thiếu chủ đã chuẩn bị xong rồi. Được. Võ lực của thằng nhóc đó cao hơn ta, nhưng thứ nhà họ Hàn chúng ta không thiếu nhất chính là cao thủ và kẻ biến thái. Hàn Xuân Sinh, Lục Nhiên, ta không ngờ đấy, anh lại nhanh như vậy đã đến nộp mạng rồi. Đến lấy mạng của anh, ta đương nhiên phải nhanh một chút. Anh có phải quá tự tin rồi không?
Nhà họ Hàn ta dù sao cũng là một trong tứ đại gia tộc ở Kinh Thành. Anh nghĩ chúng ta không có chút nội tình nào sao? Phải không? Vậy còn nội tình gì nữa? Hôm nay ta sẽ cho anh thấy cao thủ thực sự của nhà họ Hàn. Phúc Bá. Phúc Bá, thực lực của thằng nhóc này mạnh hơn ta. Nhưng ta tin chỉ cần ngài không lơ là, nhất định có thể hạ gục hắn. Thiếu gia yên tâm, không quá 10 hiệp, ta nhất định sẽ thay người hạ gục thằng nhóc này. Được lắm, nếu ông đã tự tin như vậy, vậy thì để ông thấy thế nào mới gọi là thực lực chân chính. Thằng nhóc nhà cậu bây giờ quả thật rất ngông cuồng đấy nhỉ. Đừng để lát nữa lại quỳ dưới chân ta cầu xin tha mạng. Nếu ông đã thích quỳ như vậy, vậy thì ông quỳ xuống đi. Thằng nhóc, năng lực linh áp của cậu sao lại mạnh mẽ đến vậy? Phúc Bá, ngài sao vậy? Thiếu gia, ngài mau đi đi. Năng lực của thằng nhóc này còn mạnh hơn ta tưởng tượng. Phải đấy, nếu bây giờ ngươi còn không đi, lát nữa có lẽ sẽ không đi được nữa đâu. Các ngươi cùng ta lên lấy mạng hắn cho ta. Lên đi. Các ngươi nếu ai không lên, cứ để bố tôi nhốt các người lại. Alo bố, mau đến cứu con. Thằng nhóc Lục Nhiên đó hơi tà môn, Phúc Bá cũng không phải đối thủ của hắn. Con đang phá hoại kế hoạch của lão tổ. Đồ phế vật. Cô là vị hôn thê của hắn, nhất định là quan trọng nhất. Cô ấy là em gái anh, cô ấy nhất định là quan trọng nhất. Lục Nhiên, tôi cảnh cáo anh còn bước thêm một bước nữa, tôi sẽ lấy mạng cô ấy. Hàn Xuân Sinh, anh quá không hiểu ta rồi. Nếu như anh không động đến người bên cạnh ta, ta còn có khả năng tha cho anh một con đường sống. Nhưng bây giờ anh đã đi vào ngõ cụt rồi. Được lắm, nếu ta mất mạng, ta sẽ kéo cô ấy cùng chầu trời theo. Được lắm, vậy anh thử xem, là dao của anh nhanh hay ta nhanh? Lục Nhiên, anh đã cướp đi cơ hội vào động lão tổ của ta. Bây giờ ta không so đo nữa. Nếu anh bây giờ thả ta, không gây phiền phức cho ta, ta sẽ thả bọn họ. Muộn rồi. Lục Nhiên, tôi chỉ là nhất thời không nghĩ thông suốt mới phạm phải sai lầm như vậy. Tôi cầu xin anh, cầu xin anh tha cho tôi. Nếu ta không đồng ý với anh thì sao? Tôi cầu xin anh đấy. Lục đại gia, Lục gia gia, Hàn gia chỉ có mình tôi là độc đinh. Nếu anh lấy mạng tôi, bố tôi sẽ không tha cho anh đâu. Sắp là người một nhà rồi. Đâu cần phải như vậy chứ. Nếu bố anh gây phiền phức cho ta, ta sẽ để bố anh cũng cùng biến mất. Hàn gia chúng tôi dù sao cũng là một trong tứ đại gia tộc ở Kinh Thành. Chẳng lẽ anh thật sự không sợ sao? Trong mắt ta, tứ đại gia tộc ở Kinh Thành cũng chỉ như lũ kiến hôi, căn bản không đáng nhắc tới. Vậy tại sao anh lại thông qua Thiên Duyên Hội để vào Hàn gia? Đó là chuyện của riêng ta, không cần anh phải bận tâm thay ta. Nếu các anh còn muốn sống sót thì mau cởi trói cho em gái ta và vị hôn thê của ta. Anh không sao rồi? Nói đi, anh muốn mất mạng thế nào? Lục Nhiên, anh nhất định phải ép tôi mất mạng sao?
Chúng ta ngay cả một chút đường thương lượng cũng không còn sao. Ta đã nói rồi, dám động đến người bên cạnh ta nhất định phải mất mạng. Lục Nhiên, khoan đã. Bố đến rồi. Bố tôi đến rồi. Anh không lấy mạng được nữa rồi. Con trai. Lục Nhiên, hắn là con trai duy nhất của Hàn gia ta. Cậu đã là con trai duy nhất thì càng nên dạy dỗ cho tốt. Sự ra đi của hắn là trách nhiệm của ông, là do ông không dạy dỗ hắn tốt. Được, rất tốt. Gia chủ, tiểu tử này hơi tà môn, tốt nhất là không nên động thủ. Hắn đã lấy mạng con trai ta. Gia chủ, Lục Nhiên, cậu là người được gia chủ Hàn gia ta chọn. Ta tạm thời sẽ không động đến cậu, chờ đến ngày cậu từ trong động của gia chủ Hàn gia ta đi ra, ta sẽ tính sổ với cậu. Được, vậy thì ta sẽ để ông ở trên đời này sống thêm vài ngày nữa vậy. Chúng ta đi. Chờ cậu vào trong động của lão tổ Hàn gia, xem cậu còn cơ hội gì nữa. Lão tổ, người nhất định phải lấy mạng Lục Nhiên giúp con. Không lấy mạng Lục Nhiên, khó giải mối hận trong lòng con. Hàn gia lão tổ chỉ là một kẻ phế vật bị bỏ rơi mà thôi. Cho dù Hàn gia chỉ còn lại một mình ta cũng không sao. Lão tổ, Hàn Mộng Lan đã giúp ta lấy được nguồn bí cảnh từ Thư gia. Lão già nhà Thư gia đó bây giờ đã nằm trong tầm kiểm soát của ta. Tiếp theo phải đưa Lục Nhiên đến chỗ ta. Nhiệm vụ của ngươi coi như đã hoàn thành. Lão tổ, nhưng Lục Nhiên yên tâm, đã muốn lấy linh chi nguyên của hắn, hắn nhất định sẽ mất mạng trong tay ta. Được. Thanh Uyển, chuyện này thật sự không trách bố được đâu. Bố cũng không biết Hàn Mộng Lan rốt cuộc cô ta nghĩ gì. Cái này bố thật sự không ngờ tới. Con xem cô ta. Bố, những năm nay ông nội quá nuông chiều bố rồi. Không ngờ bố lại vì một người phụ nữ mà hại ông ấy. Thôi đi, bây giờ nói những thứ này đã vô ích rồi. Con thấy bây giờ vẫn nên nghĩ cách nhanh chóng cứu ông Thư đi. Cứu? Ý anh là ông nội em, ông ấy vẫn còn sống. Mặc dù anh không biết mục đích cuối cùng của Hàn Mộng Lan là gì, nhưng cũng đoán được 89 phần 10. Cái gì? Nếu anh đoán không sai, ông Thư bây giờ bị Hàn Mộng Lan bắt cóc đến Hàn gia ở Kinh Thành. Kinh Thành, Hàn gia. Bọn họ vậy mà còn dám. Đừng quên, Hàn gia vẫn còn một lão quái vật chưa từng ra tay. Không ngờ đúng không? Ông cuối cùng vẫn rơi vào tay ta, Hàn Mộng Lan. Hàn Mộng Lan, ta khuyên cô nên dừng tay kịp thời. Chọc giận Lục Nhiên tuyệt đối không phải là lựa chọn. Lục Nhiên chỉ hắn thôi. Hắn trong mắt ta ấy chẳng qua chỉ là một kẻ phế vật từ đầu đến cuối mà thôi. Chỉ còn 1 giờ nữa hắn sẽ bước vào mật thất của lão tổ Hàn gia ta.
Ta muốn ông tận mắt nhìn thấy hắn mất mạng như thế nào. Lão tổ Hàn gia vẫn còn sống sao? Nhiều lời. Alo, Hàn Mộng Lan, lão tổ triệu kiến, bảo cô dẫn theo lão già kia đến mật thất. Được. Dẫn hắn đi cho ta. Lục Nhiên, hôm nay chính là ngày cậu tiến vào động, bái lão tổ Hàn gia ta làm sư phụ học nghệ. Bây giờ cậu có thể vào rồi. Được. Ta thật không ngờ đấy, lão quái vật ngươi lại vẫn còn sống. Mọi người Lũ Kiến Hôi đương nhiên không thể biết rõ. Đây là trái ý trời, trái tự nhiên. Ngươi sẽ bị trời phạt. Thiên mạch, trời phạt. Ta có thể sống đến hôm nay, ngươi không nghĩ là trời yêu ái ta sao? Hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi. Ông sắp mất mạng đến nơi rồi, còn dám cản rỡ. Kẻ sắp mất mạng đến nơi e rằng là các ngươi mới đúng. Ông Thư lão, ngài sao rồi? Tiểu hữu Lục Nhiên, ta không sao, chỉ là lão quái vật này sống quá lâu rồi, cậu phải cẩn thận đấy. Thư lão ngài yên tâm. Lục Nhiên, ai cho cậu dũng khí mà có thể nói ra lời này? Hàn Mộng Lan, quả nhiên ta đoán không sai, cô quả thật là người của Hàn gia kinh thành. Sao? Sợ rồi? Ta nói cho cậu biết nhé, đã muộn rồi. Từ khoảnh khắc cậu bước vào mật thất này, vận mệnh của cậu đã được định sẵn rồi. Cậu bây giờ chỉ có một con đường, đó chính là mất mạng. Hàn Mộng Lan, lần nào cô cũng vậy, lần nào cô cũng nghĩ mình thắng rồi, nhưng có lần nào cô thắng được chứ? Lục Nhiên, hôm nay chính là ngày mất mạng của cậu. Lão tổ, mau báo thù cho con trai con đi. Nói nhảm quá nhiều rồi. Lão tổ người. Hàn Mộng Lan, cô chắc hẳn rất ngạc nhiên, lão tổ Hàn gia của cô tại sao không cứu các cô nhỉ? Anh muốn nói gì? Bởi vì trong mắt lão già này, các ngươi đều chỉ là quân cờ của bà ta mà thôi. Dù cứu các ngươi chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay, bà ta cũng lười động thủ. Anh không tệ, ra tay vì một đám con cháu phế vật, quả thực hơi không đáng. Lão tổ Hàn Mộng Lan, cô còn cho rằng cô thắng sao? Lục Nhiên, thật ra từ mọi phương diện mà nói, cậu là một thiên tài. Thậm chí ta còn có chút tiếc tài, không muốn lấy mạng cậu. Bà nói như vậy, bà nghĩ ta sẽ tin sao? Ta có cần thiết lừa cậu sao? Hoặc là nói cậu đáng để ta phải lừa sao? Nói như vậy cũng đúng. Lục Nhiên, nếu không phải trên người cậu có thứ ta nhất định phải dùng,
Ta thật sự không nỡ lấy mạng cậu. Nhưng mà đây cũng là mệnh của cậu. Đã như vậy, vậy chúng ta thử xem rốt cuộc là ai lấy mạng ai. Cậu thật sự đã mang đến cho ta sự bất ngờ. Vậy bà sẽ thấy nhiều bất ngờ hơn nữa. Ta phải nhanh chóng giải quyết cậu. Nếu không một lát nữa, ta thật sự không xuống tay được. Cậu vậy mà có thể thôi động linh chi nguyên. Sao có thể như vậy? Ta tu luyện ngàn năm mới có thể lĩnh ngộ thôi động linh chi nguyên. Cậu tuổi còn trẻ. Cái này sao có thể chứ? Linh chi nguyên mà bà nghĩ là một loại linh lực. Nhưng điều bà không biết là ta chính là linh nguyên chi thể. Hay nói cách khác, ta chính là linh chi nguyên. Linh chi nguyên chính là ta. Cho nên để thôi động linh chi nguyên cũng giống như ta nhấc tay nhấc chân vậy thôi. Thế gian này lại có sự tồn tại của linh nguyên chi thể. Cái này thật không thể tin nổi. Thế nào? Bây giờ bà còn cho rằng bà có thể lấy được mạng ta sao? The film was translated and Cho dù cậu là linh nguyên chi thể narrated by Media. thì có thể làm gì? Cho dù cậu có thể thôi động linh chi nguyên thì có thể làm gì chứ? Ta tu luyện ngàn năm còn không bằng một thằng nhóc danh như cậu. Ta đã nói rồi, ta chính là linh chi nguyên. Linh chi nguyên chính là ta. Bà có thể hấp thụ linh lực từ ta, ta tự nhiên cũng có thể thu linh lực về. Cái này không thể nào. Cái này không thể nào. Sở dĩ bà có thể sống lâu như vậy hoàn toàn dựa vào sự chống đỡ của linh lực. Bây giờ ta cắt đứt linh lực bà hấp thụ, bà không sống nổi đâu. Không thể nào. Cậu chẳng qua chỉ là vừa mới nhập đạo, một thằng nhóc danh. Sao có thể như vậy chứ? Bà không cần giãy giụa nữa. Chính bà cũng rõ, bà không sống nổi. Lão tổ. Hàn Mộng Lan, lần này cô lại thua rồi. Hơn nữa thua rất triệt để. Không, Hàn Mộng Lan, trước đây cô chỉ là lẳng lơ, nhưng bây giờ ta không còn lý do gì để giữ cô lại nữa. Lục Nhiên, cậu muốn làm gì? Đương nhiên là muốn cô mất mạng. Lục Nhiên, nhìn vào tình nghĩa chúng ta từng yêu nhau, ta cầu xin anh tha cho ta đi. Hàn Mộng Lan, cô cứ ở đây cho tốt, ở với lão tổ của cô đi. Không, Lục Nhiên, anh không thể đối xử với ta như vậy. Anh không thể. Được rồi, ông nội, món cuối cùng xong rồi. Bà xã, sao em tự mình xuống đây vậy? Cẩn thận một chút. Nhanh ngồi xuống, chúng ta sắp ăn cơm rồi. Tiểu Nhiên, con này nào cũng phải chăm sóc Thanh Uyển, lại còn tự mình xuống bếp nấu cơm. Đừng để mệt hỏng thân thể đấy nhé. Ông nội, không sao đâu, con vui còn không kịp nữa là. Đúng rồi ông nội, ông đợi con một chút nhé.
Ông nội, cái này là sư phụ bảo con mang đến cho ông. Hơn nữa, ông ấy còn nói với con, nhất định phải để ông nhận lấy. Cái lão già khốn kiếp này lại đang âm mưu gì đây? Con cũng không biết, dù sao sư phụ cũng nói với con, nhất định phải để ông nhận lấy. Lần trước ấy, lấy một củ nhân sâm đổi đi cháu gái của ta. Lần này thì không được đâu nhé. Hơn nữa, lần này ta cũng không có cháu gái nào để ông ta đổi nữa. Cái lão già khốn kiếp này lại đang âm mưu gì đó.